từ các quốc gia khác sẽ nhận những phần quà thì tôi thấy là phần quà nhỏ thôi, và các vị ấy cũng nhận là bố thí cúng dường, cũng lần lượt nhận quà của sư phụ, những hình ảnh rất đẹp. Xin chào tất cả các đệ tử ở Việt Nam. Sư phụ rất là vui, rất là hạnh phúc. Mỗi ngày sư phụ lắng nghe những cái lời tụng kinh, những cái khóa thiền, khóa tu tập của tụi con ở dưới cái hội trường này. Và làm cho sư phụ gợi nhớ đến những cái ngày tháng mà sư phụ cùng với tất cả các đệ tử có giây phút tu tập ở Việt Nam. Tất cả các con làm cho sư phụ rất là vui, rất là hạnh phúc. I sit in my room, I still remember who this boy is. I remember maybe 10 of them. Sư phụ nghe được những cái lời tụng kinh của tất cả tụi con, sư phụ nhận ra cái giọng của từng đứa, ít nhất là 10 đứa ở trong cái đạo tràng tu tập của chúng ta những ngày gần đây. I close my eyes in my room. I hear very, very loud. I say maybe all of you sit under me in my room. Khi mà sư phụ nhắm mắt lại thì từng cái lời kinh tụi con tụng, tụi con bằng từ cái tâm của tụi con, sư phụ cảm nhận rằng là tụi con đang ngồi xung quanh sư phụ chứ không phải là ngồi ở dưới cái hội trường này. I'm coming out from my room to stop by. You sit very close to me here. Và sư phụ đi ra khỏi cái phòng, sư phụ nhìn xung quanh, sư phụ tưởng rằng là tụi con đang ngồi rất là gần với sư phụ. When I'm coming out, I didn't hear nothing. Và khi sư phụ đi ra thì không thấy gì hết. Tức là khi mà sư phụ nhắm mắt thiền ở trong cái cốc và cái lời tụng kinh của tụi mình vang lên thì sư phụ nghĩ rằng là tụi mình cũng cùng với sư phụ ở trên cái cốc ở trên kia. Đó là nghĩa là cái âm lượng và cũng như là cái lực mà tụng kinh của chúng ta cũng đã cảm nhận được đến với sư phụ. So I mean that all of you make me very, very proud and very touched in my mind to practice with this time. Và chính cái điều đó làm cho sư phụ rất là tự hào và rất là hạnh phúc, rất là yêu thương tất cả các con, vì tụi con đã rất là cố gắng trong cái việc thực tập tu hành và nghe những cái lời mà sư phụ đã dạy dỗ. Our Buddha said in our Buddhism or Buddha Sasana, our Lord Buddha gave without chanting, without meditation. That is we not open the mind to receive the power of Bodhidharma. Đức Phật đã từng dạy dỗ như thế này: nếu như tất cả các đệ tử mà không chịu thực tập tụng kinh, lạy Phật, ngồi thiền, nghĩa rằng là chúng ta chưa mở được một cánh cửa để bước vào cái bể trí tuệ của Đức Phật, của nhân sinh. Cho nên khi mà chúng ta bắt đầu vào việc ngồi thiền, lạy Phật và tụng kinh, đó là chúng ta đã bước chân vào, đã mở được cái cánh cửa trí tuệ cho mỗi con người trong chúng ta. So I want to say thank you to all of you coming here and all of you in Vietnam to see this YouTube. Nhân dịp này, sư phụ muốn gửi lời cảm ơn đến tất cả các Phật tử, cảm ơn tất cả các đệ tử và tất cả đặc biệt là các đệ tử đến từ Việt Nam đã cùng ở đây để tu tập với sư phụ trong 3 ngày này. And thank you very much for support. Và rất là cảm ơn thầy An Nhiên, sư phụ An Nhiên cũng đã dành cái thời gian đến đây để thăm viếng cái khu rừng nơi mà sư phụ tu tập. Và một sư phụ nữa là sư Nani cũng đã đến đây cùng với đoàn của Việt Nam chúng ta. So Buddhist is not in Vietnam, not in Thai, not in Laos, not in Cambodia. The Buddhist is being practiced through the life. Phật Pháp nghĩa là gì? Phật Pháp không phải là ở Campuchia, ở Thái Lan, ở Lào, ở Myanmar hay là bất kỳ nơi nào trên thế giới. Phật Pháp nghĩa rằng là tất cả chúng ta phải biết cách hiểu về Phật Pháp đúng nghĩa và phải thực hành đúng cách. Đó chính là Phật Pháp và đó là đạo Phật. Suffer is not in Thai, suffer is not in Vietnam, suffer is not
không phải chỉ dành riêng cho người Thái, người Lào, người Việt Nam, người Myanmar, người Campuchia hay bất kỳ người nào trên thế giới. Sự đau khổ là nỗi khổ chung của tất cả chúng sanh. So now we are born to this world to see the Buddhist. If with our practice and chanting, we get very big loss in your life. Cho nên là chúng ta đã sinh ra trên thế giới này và chúng ta đã hiểu về Phật Pháp rồi. Nếu như mà đã hiểu mà chúng ta không chịu thực hành nữa thì đó là một trong những cái mất mát rất là lớn trong cái kiếp nhân sinh, trong cái kiếp luân hồi của tất cả chúng ta. I want to say thank you all Vietnam and Thai together to come to receive the Lord coming out from the room for big meditation. Một lần nữa, Sư Phụ rất là cảm ơn tất cả các đệ tử Thái Lan, Việt Nam và các nơi khác đã dành thời gian để đến để chào đón cái ngày mà Sư Phụ ra Hội Thất, cũng là nhân dịp sinh nhật lần thứ 74 của Sư Phụ. This time I think I'm very old, I cannot do 10 days or 7 days. But this time I practice very good. I can sit all night, 3 nights. Lần này Sư Phụ nghĩ rằng năm nay là Sư Phụ lớn tuổi rồi, cho nên không thể nào mà nhập thất được khoảng 7 ngày hoặc 10 ngày. Bởi vì mỗi lần như vậy thì là cái ăn uống, tức là sợ là sức khỏe nó không có được tốt. Nhưng mà lần này Sư Phụ lại ngồi thiền 3 ngày 3 đêm liên tục, không có ngừng nghỉ. Cho nên Sư Phụ cảm nhận được cái năng lượng rất là mạnh. So all this practice, all I wish to all of you Thai, Vietnam, everyone who listen this to, I wish to all of them to get enlightenment together in life. No more evil. Và chính cái công hạnh thiền định trong 3 ngày liên tục là Sư Phụ chia phước đều đến cho tất cả các đệ tử, cho đến tất cả các con, tất cả các chúng sanh trên toàn khắp pháp giới, để hồi hướng cho tất cả có được một cái định lực tu hành hết sức là tinh tấn và mau chóng đạt được cái quả giác ngộ trong ngày vị lai gần nhất. Sa thú, sa thú, sa thú, sa Và bây giờ một gia đình Phật tử người Thái sẽ cúng dường thức ăn cho Sư Phụ và Đại sư An Nhiên. Đại sư An Nhiên là đại sư từ Việt Nam sang để mừng sinh nhật Sư Phụ. Và chúng ta sẽ quan sát cách bố thí cúng dường của gia đình người Thái này. Họ rất là cung kính và họ đều mặc trang phục màu trắng, là một trang phục rất là trang trọng trong những ngày lễ trọng. Và đồ ăn ở đây là cả chay và mặn. Và Sư Phụ sẽ nhận thức ăn này và sẽ thọ thực ngay. Sau đó thì sẽ ra bên ngoài bố thí lại cho các vị sư nhỏ và gia trì cho các Phật tử đến chúc mừng sinh nhật của mình. Ở bên ngoài thì Phật tử Việt Nam rồi Phật tử Thái cũng đến khá là đông, và mọi người đang chờ đợi bên ngoài để chờ Sư Phụ thọ thực xong thì sẽ ra gia trì cho mọi người. Và đây là những phần quà để tặng cho các sư nhỏ. Ước tính có khoảng 500 sư nhỏ sẽ được nhận những phần quà của Lũng Phò trong buổi lễ chúc mừng sinh nhật lần thứ 74 của Lũng Phò. Rất nhiều Phật tử đến từ Việt Nam. Và họ cũng đều mặc trang phục màu trắng giống như là người Thái. Vì vậy chỉ qua giọng nói của các Phật tử này chúng ta mới biết họ là người Việt. Còn nhìn bề ngoài thì rất giống người Thái. Và trong số các vị Phật tử đến từ Việt Nam thì cũng rất nhiều vị cũng nhận ra tôi. Ở đây là phía bên ngoài nhìn vào các bạn, những gương mặt rất là xinh xắn, rất là an nhiên. Họ đã đến đây và ở lại đây để cùng nhau tu tập, cùng nhau ngồi thiền và ở trong một khóa thiền suốt 3 ngày qua. Và đây là những hoạt động để chúc mừng sinh nhật của Sư Phụ. Có nhiều Phật tử đến từ Việt Nam
và cũng có rất nhiều Phật tử là người Thái. Mọi người đang chờ đợi sư phụ thọ thực xong thì sẽ ra, mọi người sẽ chúc mừng và sẽ được sư phụ gia trì. Đối với người Thái, đặc biệt là đối với các nhà sư, thì ngày sinh thần và ngày mất là những ngày rất là quan trọng. Đó là sự khởi đầu của một con người, và ngày mất là ngày kết thúc, xóa bỏ tất cả mọi tham sân si. Và đây là các vị sư nhỏ. Những vị sư này thì được xếp hàng từ nhỏ đến lớn, và ước tính có khoảng 500 vị, xếp hàng dài, một hình ảnh rất là đẹp. Các chú tiểu này đã được tu ở trong chùa từ khi còn nhỏ và tu tập rất là nghiêm mật. Hàng ngày họ sẽ được đọc kinh, học giáo lý, giáo luật và được thực hành các giới một cách nghiêm mật nhất. Và với người Thái, đặc biệt là nam thì việc tu tập là một điều rất là thiêng liêng. Họ có thể không xuất gia suốt đời, nhưng mà mỗi trẻ em Thái đều luôn được cha mẹ gửi vào chùa để tu. Và có thể trong số những người này sau này có những người hoàn tục, nhưng đa số là họ sẽ xuất gia. Và nhìn các vị này gương mặt rất là an nhiên tự tại. Tuy tuổi còn nhỏ nhưng mà cũng có quá trình tu tập khá là lâu. Những hình ảnh rất là đẹp. Các bạn có thể nhìn thấy hàng dài các vị sư nhỏ. Và phía bên này là các Phật tử. Và có lẽ là sư phụ sẽ bước từ trong ra và sẽ gia trì cho từng vị sư, và sau đó sẽ gia trì cho từng vị Phật tử đến để chúc mừng sinh nhật của sư phụ. Và trong buổi lễ ngày hôm nay thì sẽ có một vị đứng đầu của Giáo hội Phật giáo Thái Lan, đó là Tăng Thống, cũng đến dự. Và tôi chỉ dự được giai đoạn đầu, nên là trong buổi lễ chính thức ở ngoài chánh điện thì tôi sẽ không được chứng kiến vị Tăng Thống. Nhưng mà trên đường về thì tôi thấy xe cảnh sát họ tổng đoàn đi vào đưa vị Tăng Thống đó vào dự lễ. Sinh nhật lần thứ 74 của Lũng Phò. Và Lũng Phò đi tu từ năm 8 tuổi, giữ giới nghiêm mật theo hạnh Đồ Đà đến năm 60 tuổi. Thì lúc đấy mới không chấp vào giới nữa. Và từ đó cho đến nay thì trước đó nữa thì Ngài luôn đi giao duyên cho các Phật tử ở khắp nơi trên thế giới với 11 ngôi chùa được xây dựng. Và hiện nay Ngài không quản lý ngôi chùa nào cả. Tất cả đều được giao lại cho các sư. Và hàng ngày Lũng Phò sẽ đi rong chơi khắp mọi nơi trên thế giới. Và nhìn Ngài ấy rất là an nhiên tự tại. Đó cũng là lý do mà có rất nhiều Phật tử yêu quý Lũng Phò. Và tôi cũng như vậy. Ngay từ lần đầu gặp gỡ, tôi đã cảm thấy đây là một vị chân tu và có rất nhiều năng lượng tích cực. Quý vị có thể thấy hàng dài các chú tiểu đứng xếp hàng rất là ngay ngắn. Trên tay họ cầm một bình bát. Và cái bát của người Thái cũng khác những cái bát ở Việt Nam. Có thể là được có cái túi vải để đựng cái bát đó, có cả nắp đậy nữa. Và bây giờ sư phụ Lũng Phò sẽ đi ra ngoài. Và đầu tiên là có lẽ là Lũng Phò sẽ gia trì cho các chú tiểu từ nhỏ đến lớn. Và đây là nghi lễ chúc phúc trong ngày lễ sinh nhật.
không chỉ Phật tử, các chú tiểu, các nhà sư khác đến chúc phúc cho sư phụ nhân ngày sinh nhật, mà sư phụ cũng là người chúc phúc và gia trì cho Phật tử và các vị sư. Và bây giờ Luân Phò đã bước ra ngoài, đi bên cạnh Luân Phò là một vị tỷ giả, và thường sẽ có 3 vị hộ pháp. Tôi cũng tiếp xúc thường xuyên với 3 vị hộ pháp này. Họ nói tiếng Anh không quá giỏi, nhưng họ rất là vui vẻ, nhiệt tình. Và bây giờ Luân Phò sẽ đi gia trì chúc phúc cho từng chú tiểu. Động tác là có thể nắm tay hoặc là sờ lên đầu. Và nếu như mà có thời gian thì thường sư phụ sẽ niệm một bài chú gì đó để chúc phúc. Nhưng mà do hôm nay quá đông nên là sư phụ chỉ nắm tay các chú tiểu thôi. Và đó là những cái cảm giác rất là ấm áp, và những người mà được sư phụ gia trì như vậy rất là vinh dự. Các bạn thấy những chú tiểu khi sư phụ gia trì thì thường họ sẽ chắp tay cúi đầu để tạ ơn. Những hình ảnh rất đẹp, rất trang trọng. Như tôi đã nói là sinh thần là một trong những ngày lễ rất quan trọng trong cuộc đời của mỗi người Thái, và đặc biệt là đối với các vị sư. Nên những ngày lễ này thường được Phật tử, được các vị sư khác đến chúc mừng. Và ngày hôm nay ngay cả Tăng thống của Thái Lan cũng đến chúc mừng sư phụ. Sư phụ đang đi gia trì cho từng đệ tử, và người đi sau sư phụ chính là thị giả, một người được nhận được sự tin tưởng và cũng rất tĩnh tấn thì mới được theo sư phụ. Các bạn thấy động tác của các chú tiểu, các vị sa di thì ôm bát vào, úp vào trong người. Lúc này họ chưa nhận khất thực, chưa nhận bố thí. Theo danh sách tôi nhận được thì có khoảng 500, bao gồm chú tiểu và các sa di, các tỳ kheo đến để chúc mừng cho sư phụ nhân ngày sinh nhật. Và bây giờ sư phụ sẽ gia trì cho từng Phật tử, có cả Phật tử Việt Nam và Phật tử Thái. Trên tay ngài ấy cầm một cái chổi được làm bằng lông đuôi của con voi, và đó là cách để tránh tiếp xúc trực tiếp với Phật tử nữ. Còn với Phật tử nam thì sẽ nắm tay, xoa đầu, hoặc cho Phật tử nam là rờ vào chân mình. Còn Phật tử nữ thì không được đụng chạm các bạn. Ngay cả cái áo của nhà sư thì các vị Phật tử nữ cũng không được chạm vào. Và cái chổi bằng đuôi voi này chính là cái vật để có thể gia trì cho các Phật tử nữ. Sư phụ là một người rất yêu trẻ, và khi mà gặp những trẻ em thì sư phụ thường có những dừng lại và chúc phúc khá là lâu các Phật tử nữ. Và các bạn hãy quan sát này, Phật tử nam những hình ảnh rất đẹp. Ngày sinh nhật của mình
vừa nhận những lời chúc tốt đẹp từ Phật tử, các chú tiểu sa di, các tỳ kheo và các vị cao tăng khác, đồng thời cũng chúc phúc lại cho mọi người. Đây là nghi lễ rất là quan trọng và nó thể hiện sự từ bi, yêu thương, nhân ái của Sư Phụ. Và hầu như tất cả các vị cao tăng ở Thái Lan đều làm như vậy. Mọi người rất là cung kính. Và các bạn thấy chỉ có một cô gái quay phim và 2-3 anh quay phim chuyên nghiệp thì đi theo như vậy thôi. Còn lại thì các Phật tử người ta không có chạy theo để quay. Tôi thì cũng được đặt cách là đi quay nên là cũng chạy theo một chút xíu, nhưng mà mình cũng không chen lấn xô đẩy các bạn. Rất là trật tự. Và sau khi gia trì chúc phúc cho các vị đệ tử ở đây thì các chú tiểu, các sa di, các vị tỳ kheo sẽ nhận đồ khất thực, bố thí, sai bát của các vị Phật tử. Và xong chương trình này thì sẽ là đại lễ để chúc mừng sinh nhật của Sư Phụ. Và tôi cũng chỉ ngồi dự được một chút xíu bởi vì tôi đi công việc. Sau đó thì có các vị đại biểu đến dự, và đặc biệt là 2 vị cao tăng của Thái Lan. Sư Phụ mới đến trong buổi lễ sinh nhật này thì cũng có vị cao tăng từ Việt Nam đến, đó là Đại sư An Nhiên và sư Nani thuộc phái Nam Tông ở Sóc Trăng. Tôi đã từng gặp sư Nani 3 lần, cùng ngồi thiền với vị ấy. Và sư Nani là một người rất là tinh tấn, đọc kinh rất là hay. Tôi thực sự ấn tượng với vị ấy. Đây là sư Nani các bạn. Còn người mặc áo vàng đi phía trước chính là sư An Nhiên. Và bây giờ là các vị sư sẽ nhận phần quà của Sư Phụ. Ở Thái Lan thì việc bố thí, cúng dường bằng tiền và các vật thực cả chay lẫn mặn là việc rất là bình thường. Đây là người hộ pháp luôn kề cận bên Sư Phụ. Anh ấy tên là Vô. Phần cậu đeo túi vải màu vàng kia chính là thị giả của Sư Phụ. Và lần lượt chú tiểu, các sa di, các vị tỳ kheo và các cao tăng. Đầu tiên là các vị sư đến từ các chùa khác, đến từ các quốc gia khác sẽ nhận những phần quà thì tôi thấy là phần quà nhỏ thôi. Và các vị ấy cũng nhận bố thí, cúng dường của Phật tử. Và sau khi các vị cao tăng, các vị đại biểu nhận quà thì sẽ đến các chú tiểu cũng nhận được một phần quà. Và các chú tiểu, các sa di, các tỳ kheo cũng lần lượt nhận quà của Sư Phụ và cùng đi sai bát. Các bạn có thể thấy rằng số lượng Phật tử, các chú tiểu, sa di, tỳ kheo rất là đông, nhưng mà mọi việc đều diễn ra một cách rất trật tự, tuyệt nhiên không có sự chen lấn xô đẩy, và để lại những hình ảnh rất đẹp. Với những đứa trẻ nam giới ở Thái Lan hoặc là thanh niên thì khi vào chùa tu, cho dù có xuất gia hay không, tu để trả hiếu, tu để giao duyên. Chỉ khi một người đã từng đi tu thì mới được xã hội đánh giá cao. Vì vậy trong cuộc đời của mỗi người nam giới thì họ đều trải qua những khóa tu như vậy. Có thể trong số họ sẽ có những người xuất gia, nhưng cũng có thể có những người hoàn tục. Và chắc chắn rằng hạt giống được gieo mầm
Những hạt giống được gieo mầm như thế này sẽ là tiền đề để cho họ đến gần hơn với sự giác ngộ. Và đây là một điều rất tốt. Không chỉ là đạo Phật mà bất kỳ tôn giáo nào cũng vậy. Một người ngoan đạo, một người có niềm tin tôn giáo thì bao giờ họ cũng hướng đến sự chân thiện mỹ, và điều đó sẽ định hướng cho họ. Khi một người có niềm tin tôn giáo sâu sắc thì họ sẽ thực hiện những giáo lý và giáo luật của tôn giáo một cách chặt chẽ, nghiêm mật nhất, và từ đó sẽ làm thay đổi tâm hồn, nhận thức, trí tuệ của họ. Và đối với đạo Phật, những tín đồ, những Phật tử, và đặc biệt là các vị sư, những sa di, những tỳ kheo và những vị sư, họ tu tập một cách nghiêm mật thì sẽ đạt được những cảnh giới về giới định tuệ, và đó chính là tiền đề cho sự giác ngộ. Và đó cũng chính là điều mà tôi rất mong muốn. Rất tiếc là tôi đến với Phật Pháp khá là trễ, nhưng thà trễ còn hơn là mình chưa đi, mình không đi. Đi rồi sẽ đến, còn chưa đi, không đi thì sẽ không bao giờ đến. Có thể nói những hình ảnh này rất đẹp, đẹp như là những đóa hoa dâng lên Lũng Phò trong một ngày sinh nhật. Và năm nay Lũng Phò đã 74 tuổi. Sức khỏe của ngài ấy đã suy giảm đáng kể. Nhưng mà trong lời phát biểu các bạn cũng nhận thấy rằng năm nay thì sư phụ không thể nhập thất như những năm trước 10 ngày, 7 ngày. Nhưng mà thời gian sư phụ ngồi thiền suốt 3 ngày 3 đêm. Và trong những ngày này thì chỉ uống nước, không ăn. Điều đấy cho thấy rằng là mặc dù sức khỏe yếu nhưng mà chưa bao giờ sư phụ thôi thực hành. Và đối với sư phụ, việc độ sinh cho các Phật tử, cho các tu tiểu, sa di, tỳ kheo, các vị sư khác và tất cả chúng sinh là điều rất là quan trọng, và điều đó có ý nghĩa rất là thiêng liêng cao cả. Trong nhiều bài pháp của sư phụ đều nhắc đến điều này. Điều mà sư phụ mong muốn nhất đó là các đệ tử, các Phật tử hãy thường xuyên thực hành việc đọc kinh, cầu nguyện, ngồi thiền để đạt được giới định tuệ, và không bao giờ được ngơi nghỉ. Và hãy nhớ một điều rằng phải thực hành một cách nghiêm mật nhất để phải đạt được những cảnh giới nhất định. Đó là điều quan trọng nhất. Tất cả những sự lười biếng, biếng nhác đều không nằm trong từ điển, không nằm trong khái niệm của sư phụ. Cả cuộc đời ngài ấy là một chuỗi quá trình rèn luyện ý chí để tu tập rất khắc nghiệt, và cuối cùng đã đạt được những thành tựu. Nhưng mà không có nghĩa rằng ngài ấy sẽ dừng lại, mà sẽ tiếp tục tu tập và hướng dẫn độ sinh cho tất cả Phật tử và chúng sinh. Đó là những cống hiến to lớn của Lũng Phò trong suốt cuộc đời của mình. Và ngay tại ngôi chùa này tôi đã biết đến những vị Phật tử năm nay đã trên 100 tuổi.
mà là những người đầu tiên bố thí cúng dường biết đến sư phụ, hoặc là những vị Phật tử khoảng 50-60 tuổi cũng đã biết đến quá trình tu tập khắc nghiệt của sư phụ. Có một lần đi ăn sáng cùng với sư phụ thì gặp một cậu bé, cậu ấy đưa ra một cái hình. Cậu bé nhưng mà bây giờ đã là thanh niên trên 30 tuổi rồi, và đưa ra một cái tấm hình chụp hồi sư phụ còn trẻ, và cậu ấy mới chỉ là một cậu bé 3 tuổi, và bây giờ cậu ấy đã 30 mấy tuổi, có gia đình rồi, nhưng mà cậu ấy vẫn rất là yêu kính sư phụ và luôn luôn nhớ về sư phụ với những tình cảm tốt đẹp nhất. Và điều rất là ngạc nhiên là khi chúng tôi đến một cái khu vực mà nơi sư phụ từng tu tập ở đó, hầu như tất cả người dân ở đây đều biết đến sư phụ. Thực sự là một vị lũng phò trong lòng Phật tử, trong lòng chúng sinh. Một lần nữa chúc mừng sư phụ, chúc sư phụ luôn mạnh khỏe, tinh tấn và luôn luôn hạnh phúc an lạc. Happy birthday to Lũng Phò. Cảm ơn mọi người đã theo dõi buổi tường thuật lễ sinh nhật của Lũng Phò Chiều, sư phụ của tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn.